Rồi, như vậy là xong rồi các bạn. Thì sạc pin á thì chúng ta sẽ rút cái này ra ha, rồi xong cắm dây sạc vô. Muốn chơi chúng ta chỉ việc cắm lại thôi. Rồi, màu dịch nó sáng mắt rồi. Rồi. Wow. Con vịt mà này chạy 40 km/h chắc vui dữ các bạn. Rồi, nhà mình ra sạc pin sau đó đi test nha.